Một số bài thơ viết về chuyện Kiều. Kiều bán mình, Nguyễn Khuyến. Thằng bán tơ kia dở dói ra, làm cho bận đến cụ viên già. Muốn em phải biện 300 lạng, kéo xếp nên liều một chiếc hoa. Đón khách mượn màu son phấn mụ, bán mình chuộc lấy tội tình cha. Có tiền việc ấy mà thong nhỉ, ngày trước lão quan cũng thế à. Bài thơ đầu truyện Kiều, Chu Mạch Trinh. Trời xá ghen đâu khách má hồng, đoạn trường nợ lắm phải đền xong. Hiếu tình chất nặng đôi vai gánh, thân thế xoay quanh một giấc mộng. Giọt nước sông tiền oan dễ trắng, ngắm trong hiên thúy vẻ còn trong. Một thiên chết để làm gương lại, trời xá ghen đâu khách má hồng. Vịnh Kiều, Tản Đà. Tiếng trống biên đình bốn phía rang, tướng quân chi tiết cái hoa tàn. Đôi hàng nước mắt đôi lạn sóng, nửa đám ma chồng nửa tiệc quan. Tổng đốc ví thương người bạc phận, tiền đường đâu đã mà hồng nhan. Bờ vờ nấm đất ven sông đó, hồn có nghe chăng một tiếng đàn. Gửi Kiều cho em năm đánh Mỹ, Chí Lan Viên. 200 năm ngày kỷ niệm Nguyễn Du, hóa sáng đốt trên nhà của Nguyễn. Em có yên tâm để đọc truyện Kiều, buổi trăng lửa chiếc soi tìm tuyến. Gió mùa thu xào xạc hoa lâu, anh qua nhà của Nguyễn chả dừng lâu. Nhớ đến Nguyễn ngước nhìn hồng lĩnh vậy, bến phả vinh bóng cắt hai đầu. Có ngược đầu cột cát trắng cây xanh, gặp Nguyễn nơi đây trên đất Quảng Bình. Đất Hỏa Tuyến những chàng trai lớp 7 lại ngâm Kiều sau một cuộc giao tranh. Bốn phía ruộng đồng mái rạ bờ tre, trận địa nằm man mác giữa hương quê. Thơ dân tộc lẫn màu nâu dân dã, nên câu Kiều đồng vọng họ còn nghe. Đêm tháng giặc Bảo Ninh mẹ suốt ngâm Kiều, mẹ dám đầu quên cái thùa khổ nghèo. Nhà ai đó lạy Kiều câu được mất, mẹ nấp gốc dừa nước mắt rạn theo. Huyệt ai thấp thoáng đất trời về ta, nhật lệ sông dài huyền mẹ lại qua. Câu thơ Nguyễn cũng góp phần đánh Mỹ, một mái chèo trong lửa đại sông pha. 200 năm ở nhị 200 năm, thủa vui buồn Kiều sống giữa lọc dân. Sự tiếng võng ru hời đêm lạnh giá, này cỏ mềm xanh nõn tận trời xuân. Đất nước mình nghèo lắm hỡi em yêu, cho đến giọt lệ cha ông cũng còn có ích với ta nhiều. Dẫu súng đạn nặng đường ra Hỏa Tuyến, đi đường dài em giữ truyện Kiều theo. Kính gửi cụ Nguyễn Du, Tố Hữu. Nửa đêm qua huyện Nghi Xuân, bâng khuâng nhớ cụ thương thân nàng Kiều. Hỡi lòng tê tái thương yêu, giữa dòng trong đục cánh bèo lênh đênh. Ngổn ngang bên nghĩa bên tình, trời đêm đâu biết gửi mình nơi nào. Ngẩn ngơ trong ngọn cờ đào, đành như thân gái sóng sao tìm đường. Nỗi niềm xưa mỹ mạn thương, dẫu lìa ngó ý còn vương tơ lòng. Nhân tình nhắm mắt chưa xong, biết ai hậu thế khóc cùng Tố Như. Mai sau dù có bao giờ, câu thơ thuở trước đâu ngờ hôm nay. Tiếng đàn xưa đứt ngang dây, 200 năm lại cảm thay lòng người. Trải bao gió dập sóng rồi, tấm lòng thơ vẫn tình đời thiết tha. Đau đớn thay phận đàn bà, hỡi ôi thân ấy biết là mấy thân. Ngẫm xem qua kiếp phong trần, đời vui nay đã nửa phần vui đây. Song còn bao nỗi chưa cay, gớm quân ưng khuyển ghê bầy sở khanh. Cũng loài hổ báo ruồi xanh, cũng phượng gian ác hôi tanh hại người.
tiếng thờ ai động đất trời, nghe như non nước vọng lời nghìn thu. Nghìn năm sau nhớ Nguyễn Du, tiếng thương như tiếng mẹ ru những ngày. Hỡi người xưa của ta nay, khúc bối xin lại so dây cùng người. Sông Lam nước chảy bên đồi, bỗng nghe trống dục ba hồi gọi quân. Cảm đề đoạn trường Tân Thanh, Vũ Hoàng Chương. Oan nghiệt khư khư buộc lấy mình, xót cho tài sắc lại đa tình. Gió mớ năm ngón hai hàng lệ, cát bụi mười phương một chữ trinh. Giữa cuộc bao phen liều nhắm mắt, trong mưa nửa kiếp đã in hình. Đoạn trường tiếng ấy mỉm thu mới, chàng cảo thơm còn dấu hiện linh.